Dì tôi lái xe đâm tôi khiến tôi hết nhìn thấy mặt trời. Chỉ vì tôi vạch trần sự thật con gái bà ta có bầu trước khi cưới. Mở mắt ra lần nữa, tôi lại quay về ngày em họ tìm tôi khám bệnh. Tôi chen ngang thì sao nào? Người bên trong là cháu gái tôi đấy. Dù cậu có mua vé số chuyên gia cũng phải nhường đường. Lỡ mà chậm trễ việc chữa bệnh cho con gái tôi, cô có đền nổi không? Bây giờ đến lượt tôi rồi. Tôi có gì phải nhường bà? Kiếp trước, bọn họ không nghe lời tôi, khiến em họ vì chẩn đoán sai mà mất. Dì lại lớn tiếng đồn rằng tôi viết nhầm hồ sơ bệnh án, gây ra chẩn đoán sai, làm tôi trở thành chuột chạy qua đường ai cũng chửi. Lần này tôi không định nể nang gì nữa. Ai còn ồn ào là tôi gọi bảo vệ mời ra ngoài đấy. Đây là bệnh viện. Dì thấy tôi thật sự định gọi bảo vệ, cũng đành nhịn mà về nhà tôi trước. Đợi tôi tan làm về nhà, vừa vào cửa, dì đã bắt đầu làm khó tôi. Đòi đến chết mất thôi. Mau đi nấu cơm đi. Tôi thấy trong tủ lạnh có nhiều đồ ngon làm đấy. Ban đầu tôi định tiếp đãi họ tử tế, nhưng tiếc là họ không xứng. Dì à, đồ trong tủ lạnh không phải của con, là của bạn cùng phòng con. Phòng trong cùng, khóa lại, chính là phòng của cậu ấy. Cậu ấy đi công tác vài ngày rồi. Không phải Trần An Ninh. Cô có ý gì đây? Tôi với em họ cô lặn lội đường xa tới đây. Cô không có chút gì gọi là tiếp đón à? Mặt đúng là dày thật. Ăn của tôi, ở nhà tôi không nói. Đến vé tàu đi về cũng là tôi chi tiền. Dì à, thật ngại quá. Còn lát nữa còn phải xử lý công việc. Thật sự không rảnh nấu cơm. Tôi chuyển dì 200 tệ rồi đấy. Nhờ dì đi mua vài món gần đây vậy. Không thì chúng ta đều đói mất. Kiếm càng nhiều càng keo kiệt. Thôi được rồi, tôi đi mua đồ ăn đây. Sau khi dì đi khỏi, tôi gọi riêng em họ vào phòng. Vừa bước vào, em họ đã ngượng ngùng lấy tay che mặt. Tư Đình, em thực sự không bị bệnh, đúng không? Em vẫn còn trẻ. Đừng để một sai lầm nhất thời hủy hoại cả cuộc đời mình. Nếu em lo lắng rằng dì sẽ trách mắng em, chị có thể đi cùng em để xử lý chuyện này. Khi lời của chị vừa dứt, dì đột ngột đẩy cửa xông vào với vẻ giận dữ. Hay lắm, cô đúng là không biết xấu hổ. Cô đang nói nhảm gì với con gái tôi vậy hả? Nó là con gái ngoan hiền. Ngay cả tay đàn ông còn chưa từng chạm qua. Làm sao có chuyện phải đó xảy ra chứ? Cô giỏi nhỉ, con gái tôi có thai thì cô cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Cái đồ không biết xấu hổ chính là cô. Vừa nói, dì vừa lao vào, quăng vài bịch kẹo cao su trên tủ đầu giường của tôi lên mặt tôi. Cô không tự giữ mình, mà còn dám lên mặt với người khác. Loại người như cô mà cũng xứng làm bác sĩ à? Tôi khinh ai biết cô có mang bệnh gì không chứ? Cầm miệng. Tôi không thể nhìn được nữa. Tát dì một cái thật mạnh. Dì ôm mặt, trừng trừng nhìn tôi không tin nổi. Đúng lúc này, điện thoại của tôi rung liên tục. Là tin nhắn từ nhóm gia đình. Hóa ra dì đã gửi hình mấy cái kẹo cao su lên nhóm. Xem con gái ngoan của các người đây này. Ngoài mặt thì thanh cao, thực ra chỉ là thứ rách nát bị người ta vứt bỏ. Tôi có bạn trai, có cuộc sống riêng của mình. Tôi không nghĩ điều đó đáng phải xấu hổ. Những kẻ dùng điều đó để nhục mạ phụ nữ mới là những người đáng bị khinh bỉ. Tôi túm lấy tóc dì, khiến dì đau đến hét lên. Dì định làm gì hả? Tôi làm gì á? Dì tự tiện vào phòng tôi lục lọi đồ. Đó là xâm phạm quyền riêng tư. Dì bôi nhọ, vu khống tôi. Đó là dựng chuyện, phỉ báng.
Đó mới gọi là không biết xấu hổ. Quá tức giận, tôi chạy vào phòng, ném hết hành lý của dì ra ngoài cửa. Biến khỏi đây ngay! Dì lái xe nghiền tôi thành nhân bánh. Chỉ vì tôi vạch trần sự thật con gái bà ấy có thai trước khi cưới, được sống lại một đời. Khi dì dẫn em họ đến khám bệnh, tôi lập tức yêu cầu bảo vệ đuổi họ ra ngoài. Tưởng rằng đã thoát khỏi mẹ con kẻ vong ân phụ nghĩa. Nào ngờ vào ngày thăm ông bà ngoại, lại bị dì mỉa mai một trận. Đình Đình, con nhớ cho kỹ. Nếu con dám làm bậy bên ngoài, mẹ sẽ đánh gãy chân con. Tôi còn chưa kịp mở miệng, mẹ tôi đã thay tôi phản bác. Triều Đại Thanh đã sụp đổ bao nhiêu năm rồi, sao vẫn còn người cuốn chân nhỏ lên đầu vậy? Cô đấy. Chị dâu, cô cũng thật buồn cười. Em họ, bệnh bụng to của cháu. Là bệnh gì bụng to? Đây là phúc khí của con gái tôi. Các người có muốn cũng không được. Con bảo chúng tôi đi siêu âm. Nhìn là biết các người chẳng có ý tốt. Bụng của em họ ngày càng to. Từ lần trước về nhà, dì suốt ngày dẫn em họ đến gặp ba thầy bói trong làng để lấy thuốc. Ba thầy bói còn nói bụng em họ có càn khôn. Gia đình sắp phát tài lớn. Dì tin tưởng điều này một cách mù quáng. Thậm chí còn dẫn em họ ra ngoài khoe khoang. Lúc ăn cơm, dì liên tục gắp thức ăn cho em họ. Đình Đình, giờ con là phúc tinh của nhà chúng ta. Chờ ba con về, cho ông ấy một bất ngờ. Tôi đã hỏi bà thầy bói kỹ rồi. Chắc chắn không phải mang thai, mà là vận may trời ban. Đám người xấu xa thì không bao giờ có vận may này. May mắn này có cho không, tôi cũng không cần. Trên bàn ăn, dì gắp ba và qua cho em họ, khiến tôi không khỏi nhíu mày. Ba và qua là thứ dễ gây có thắt tử cung ở phụ nữ mang thai. Sao mua đồ mà không tiếc cho chúng ta ăn nhỉ? Không tiện nói rõ trước ánh mắt của mọi người. Tôi chỉ có thể âm thầm ra hiệu cho em họ. Em họ hiểu ý tôi. Rõ ràng không muốn ăn, nhưng lại không dám từ chối. Kết quả là gì như bị chạm vào điểm yếu chí mạng. Bỗng nhiên bùng nổ. Đình Đình, con ăn nhiều lên. Con ăn tốt vào. Nhà mình mới có thể đổi vận. Lật ngược thế cơ. Không phải ăn miếng thịt cũng phải nhìn sắc mặt người khác. Dưới sự ép buộc của dì, em họ miễn cưỡng ăn hết nửa con ba và 2 con qua lớn. Chẳng bao lâu, em họ khó chịu phải vào nhà vệ sinh. Thật là vô dụng. Lợn rừng ăn không nổi gạo thơm. Vừa mới vào nhà vệ sinh không lâu, bên trong đã vang lên tiếng hét thảm của em họ. Sao vậy? Đình Đình, con làm sao vậy? Con không sao. Chỉ là bị con sâu làm giật mình. Chi ba lê. Không phải em họ ăn hải sản xong sinh non rồi chứ? Đình Đình, con đừng hoảng. Có chuyện gì thì mở cửa ra trước đã. Cửa nhà vệ sinh là cửa kính trượt. Muốn vào mạnh tay từ ngoài chỉ có thể đập vỡ kính. Nhưng nếu em họ thật sự đang trong quá trình sinh nở mà kính vỡ văng ra, hậu quả thật khó lường. Đau quá, đau quá. Nhìn em họ không ngừng rên rỉ đau đớn. Đến nước này, mọi người đều nhận ra sự bất thường. Đình Đình, rốt cuộc con đang làm gì trong đó? Mau mở cửa ra. Mẹ, con không sao. Dù có thuyết phục thế nào, em họ vẫn không chịu mở cửa. Nhưng tiếng hét thảm bên trong khiến ai nghe cũng thấy run.
Trong lúc cấp bách, tôi cầm chiếc cưa điện ở sân, bắt đầu cưa kính. Đừng nhìn con. Không sao đâu. May là kính không quá dày. Rất nhanh đã cưa được một góc. Tôi tháo cả tấm kính ra. Vừa mở cửa, cả gia đình nhìn thấy em họ mặt tái nhợt, toàn thân bủn rủn, cùng một đứa trẻ sơ sinh đỏ ở dưới chân cô ấy.